chính thực của tâm hồn, nơi mà chắc chắn con người sẽ tới được, bằng cách đi theo con đường của tư tưởng trung thực, bằng cách chọn nguồn gọi tình thương làm người hướng đạo. Tình thương đã được gắn sâu trong tim, bằng cách mở con mắt của tâm hồn, hướng nhìn về nguyên bản của tự nhiên, toàn vũ trụ trải rộng trước mắt, kể lại câu chuyện của thế giới tâm linh với tất cả những gì đang sống và phát triển, và trong âm thanh yên lặng của những thực thể vô hồn, và trong dòng chảy của thời gian, câu chuyện từ quá trình trở thành. As you can see, we have spent a long time on these foundational senses. Các bạn có thể thấy rằng là chúng ta đã dành rất là nhiều thời gian để mà tìm hiểu về 4 cái giác quan nền tảng này. But really, there's a reason for it. Mình có một cái lý do cho cái việc đó. Because these are the senses that develop the higher. Bởi vì 4 cái giác quan nền tảng này á là thứ để mà phát triển 4 cái giác quan bậc cao. And if we're teachers, sorry. Thank you. Thank you. The teachers, if we don't develop these first, we can't develop these. Bởi vì nếu như mà chính người giáo viên chúng ta mà không có phát triển được 4 cái giác quan bậc thấp này, nền tảng này, chúng ta không có phát triển được giác quan bậc cao được đâu. We know this is one of the strengths of Steiner Waldorf education, is that these senses are really addressed and in place and worked with before we work with these. Và đây thật sự là cái sức mạnh của nền giáo dục Waldorf của mình, là chúng ta rất là chăm lo và chú trọng cho 4 cái giác quan nền tảng này trước khi mà trẻ bắt đầu được phát triển những cái giác quan bậc cao hơn. How can a child listen to the teacher if they haven't developed inner quiet because of their coming to balance? Nếu như làm thế nào để mà đứa trẻ có thể nghe được cái lời giảng của người giáo viên, nhưng mà đứa trẻ chưa có được cái sự tĩnh lặng trong nội tại, bởi vì nó chưa tìm được cái sự cân bằng của mình. How can they listen to what the teacher is saying, the content of what they're saying, if they haven't got a sense of freedom and movement? Làm sao để mà đứa trẻ lĩnh hội được cái lời nói của người giáo viên, cái ý nghĩa đằng sau đó, nếu như mà đứa trẻ chưa có tìm thấy được cái sự tự do ở trong cái di chuyển của mình, chuyển động của mình? How can they follow the sequences of thought and logic that are required to focus and learn if they don't have health and breathing in their body? Làm sao để đứa trẻ có thể đi theo được cái dòng chảy của tư tưởng, thứ mà đòi hỏi tính logic và sự tập trung, nếu mà đứa trẻ không có cảm thấy khỏe mạnh ở trong cơ thể của mình? How can they be in a class with all these other individuals if they haven't first got a sense of their own boundary and self? Nếu mà làm sao đứa trẻ có thể ở yên ở trong một cái lớp học và tôn trọng tất cả những người xung quanh đó, nếu như mà mình không có biết được bản thân mình và giới hạn của mình là ở đâu? So these what we call the thinking senses, the cognitive senses. Và những cái giác quan này á, mình gọi là giác quan về tư duy và nhận thức. Which are the ones which basically are required for learning in a classroom. Và những cái giác quan đó là những cái giác quan mà đòi hỏi các bạn phải có để các bạn có thể học thực thụ ở trong một cái lớp học. Yeah. Can only be secure if there is a living foundation of the lower senses. Và chúng chỉ có thể được đảm bảo dựa trên cái nền tảng vững chắc của những cái giác quan căn bản này. Now, in regards to the children, we work with the sense of touch all the time. Và đối với trẻ nhỏ đó, chúng ta làm việc với giác quan xúc giác rất là nhiều. As an adult,
be aware of the sense of touch in your whole being. Và đối với người lớn á, các bạn hãy để ý cái giác quan xúc giác ở trong cái cơ thể của mình, trên toàn vẹn con người của mình. When you do some artwork, before we even draw, we have to have this sense of touch. How do we touch the paper in a sensitive way? Và ngay cả khi chúng ta là vẽ chẳng hạn, thì là khi mà chúng ta vẽ đó, trước khi chúng ta cầm cái hoa cụ của chúng ta lên á, thì chúng ta phải có một cái cảm nhận, một cái sờ chạm của mình là chúng ta chạm vào tờ giấy như thế nào. I'm just looking at these lovely drawings on the board that were done in class 6, I think. The teacher did in class 6, is that right? Đó là lớp 6 đúng không? Yeah. And yeah, so you can see, look at the sense of touch that is in this drawing. Đó là cái trên chủ đề của lớp 6 thì các bạn nhìn xem là cái giác quan về sờ chạm nó được thể hiện ở trên cái bức tranh của cái quả cầu đó như thế nào. When we have the sense of touch, we also have a sense of discovering. We discover sensitively. We don't go, I've already got it in my head, here it is. Và khi chúng ta có cái giác quan sờ chạm á, chúng ta có một cái sự nhạy cảm nhất định khi chúng ta khám phá một cái điều gì đó mới á. Chúng ta không có nghĩ rằng là tôi biết rồi, tôi hình dung được cái đó trong đầu rồi và tôi vẽ ra thôi. So we have a sensitive relationship to learning about the world. Và chúng ta có một cái sự kết nối và tinh tế, nhạy cảm với cái việc học hỏi về thế giới này. Even we have a sense of touch in how we speak. Ngay cả chúng ta có một cái giác quan về sờ chạm trong cái lời nói của mình. So we can have, and we can, our voice is an instrument for how we work with the children all the time. Bởi vì giọng nói của mình là một cái công cụ để chúng ta có thể tương tác với trẻ nhỏ. So a teacher that is continually like this. Don't do that. Put that away. What do you feel? Yeah, this is like an assault that we experience through on the child through the voice. Sense of touch is not being moderated. Và nếu mà chúng ta không có cái sự nhạy cảm ở trong cái lời nói của mình, người giáo viên không có làm chủ được cái tông giọng hay là cái thái độ của mình khi nói chuyện, thì nghe có vẻ giống như là quát nạt, mặc dù là mình không có cái ý đó. I'm sorry if I upset you. Xin lỗi làm nhầm cho ai hoảng sợ, những con tim yếu đuối. Also, when the teacher is, children, I think we should do this, and I think it would be a good idea. Well, take out. No, I don't take out your books. You know, if the teacher doesn't have a lovely sense of steadiness in their voice as well, this is not helpful for the children. Ngược lại, nếu mà cái người giáo viên rất là do dự, rất là lắp bắp ở trong cái lời nói của mình, ngay cái mệnh lệnh của mình nó cũng rất là do dự, khi này thì khi khác, không có chắc lắm về cái ý định của mình làm việc trong lớp á, chúng ta không có cái sự vững vàng ở trong cái lời nói của mình, thì cái đứa trẻ nó cũng bị rối. So remember, sense of touch gives a sense of security. Các bạn nhớ không? Cái giác quan sờ chạm nó sẽ cho đứa trẻ cái cảm giác được an toàn, được bảo vệ á. So the teacher's voice, how the teacher is using their voice in a way that is not tentative, measured, with a nice sense of security. The teacher breathes through with their rhythmic system, and the children feel, yes, I'm held by my teacher. Cái lời This nói, gives them security. lời nói của người giáo viên cũng vậy á, mình không có quá lắp ba lắp bắp, không có hời hợt, nhưng mình cũng không có quá mạnh bạo trong cái lời nói của mình có một cái sự vừa phải, điều độ trong cái lời nói, và giống như là khi mình nói chuyện á, thì có cái hơi thở đi trong cùng với cái lời nói của mình, và cái đời sống nhịp điệu của mình á, đi kèm với cái lời nói đó, và cái đứa trẻ sẽ cảm giác được rằng là có một cái sự vững vàng và được bảo vệ thông qua cái lời nói của người giáo viên. There is a sense of touch there. The teacher holds the whole class. Đó chính là giác quan sờ chạm. Người giáo viên ôm cả lớp bằng cái lời nói của mình. And each individual in the class goes, it's not just me, it's not just my body that's in the class,
there is a whole body of the class that's being held here. Và giác quan sự chạm nó liên quan đến cái việc là biết mình là ai, ranh giới của mình. Thì mình cảm nhận được rằng là không phải chỉ có tôi ở trong lớp này, không phải chỉ có cái thân thể của tôi, mà nó còn có cái thân thể, cái phần sinh linh của cái lớp này đang tồn tại. There is a sense of boundary. I don't have to poke holes in it. It's there. I know what the form of the class is. I feel secure in that. Và tôi có một cái ranh giới rất rõ ràng, tôi biết là mọi thứ nó đang ở đâu á, không phải là tôi chọc chỗ này chọc chỗ kia, mà tôi biết là lớp đang ở đây và tôi đang ôm lớp trong vòng tay của mình. Sometimes I think the class is like a beautiful singing bowl. Và khi tôi cảm giác là lớp nó giống như là một cái chuông xoay vậy đó. First of all, we have to have the vessel. Và trước hết đó, chúng ta phải tạo được một cái vật chứa, một cái chén thánh. And then once we have the vessel, we can make the sound inside. Khi chúng ta kết được một cái vật chứa đó rồi thì chúng ta có thể làm cho cái chuông nó hát lên. And there is a beautiful tone that we can feel in the class. Và từ cái sự hát lên đó, một cái thanh âm rất là tuyệt đẹp nó sẽ lan ở trong cái lớp này. But if the vessel has a crack, nhưng mà nếu như cái chuông đó nó có một cái vết nứt, that the sound is not beautiful, thì cái tiếng nó không hay nữa. So just have that as a picture. Thì các bạn hãy giữ cái đó là một cái hình ảnh trong tâm trí của mình. Okay. Now, we don't just work with like with our artwork, how we draw, how we speak, with the sense of touch, how we hold the children, but the sense of touch is really there in everything that we do, and the children are watching it. Giác quan sự chạm nó không có chỉ tồn tại ở trong cái cách mà chúng ta chạm lấy đứa trẻ, ôm lấy đứa trẻ, hay là cái lời nói của chúng ta, cách mà chúng ta dùng ngôn ngữ, hay là những cái tác phẩm nghệ thuật, cái cách mà chúng ta hướng dẫn đứa trẻ, mà thật ra nó nằm ở trong tất cả mọi cái hoạt động chúng ta làm, để đứa trẻ nó có thể cảm nhận và nó quan sát cái đó của người giáo viên. How we write on the board, cái cách mà chúng ta viết phấn ở trên bảng cũng vậy. Is our writing sensitive and beautiful as we write on the board? Cái cách mà chúng ta viết có chứa cái sự tinh tế và đẹp đẽ lên trên, tác động lên trên cái bảng này hay không? We all have different abilities, but the thing is, as a teacher, we always try to slightly improve, make it better. We can't be perfect straight away, but we make small improvements. Tất cả mọi người đều không có ai hoàn hảo hết á, và những người giáo viên như thế này mình không thể nào mà bước vào một phát đi dạy là mình đã hoàn hảo và chuẩn chỉnh rồi, nhưng mà cái người giáo viên có thể làm được á, là mỗi một ngày mình cố gắng mình tiến bộ một chút. The same as a parent. Cả phụ huynh cũng vậy. We recognize what we could do better. Và chúng ta nhận thức được những cái việc mà chúng ta có thể làm tốt hơn. This is honest thought. Đó là những cái suy nghĩ thành thật của chính mình. We walk in the path of honest thought. Và chúng ta phải thành thật với chính bản thân chúng ta, đi trên con đường của sự thành thật đó. If we don't recognize, if we don't have the courage to recognize what we can do better, then we will not be able to improve. Nếu chúng ta không thành thật với chính bản thân mình, chúng ta không nhìn nhận được những cái thứ mà mình có thể tiến bộ hơn được, thì chúng ta cứ dậm chân tại chỗ thôi. So when we come to when we do any when we're part of any learning process, we have to have this sort of courage and openness to whatever we're taking in and learning. Và trong đời này cũng vậy, khi mà mình học hỏi một cái điều gì đó thì chúng ta phải có một cái dũng cảm để chúng ta có thể cởi mở cái phần của mình ra, cởi mở và đón nhận. And the children will respect any adult that has this attitude. They don't expect the adult to be perfect, but they do want the adult to be honest, and they do want to see that the adult is also growing and learning and improving. Và trẻ sẽ tôn kính những người lớn như vậy. Trẻ không có cần một cái người lớn mà hoàn hảo, nhưng mà trẻ sẽ tôn kính một cái người lớn mà trung thực với chính bản thân mình và cố gắng tiến bộ từng ngày. So let's now have a look at this sense of life in relation to how we work with the children. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn nhận cái giác quan về sức sống, cái cách mà chúng ta tương tác với đứa trẻ.
when we are working with healthy rhythms at home, then this supports the learning at school. Khi mà chúng ta bảo ban cái sức khỏe đời sống của đứa trẻ ở lớp, ở nhà đó, thì nó sẽ trợ giúp cho cái việc học ở trong lớp. So important, and it's wonderful that so many parents are here in the room to be able to participate in this workshop. Cái điều này quan trọng lắm và rất là tuyệt vời khi mà ở đây có rất là nhiều phụ huynh để họ có thể hiểu cái việc này. So if the children come to school, and I don't think this happens in Vietnam, but it certainly does in Australia, sometimes the children come to school and their parents have been so rushed they haven't had time to have a proper breakfast. Yes. It happens? Yeah, also here. Okay. Tôi nghĩ là cái việc này không có diễn ra ở Việt Nam, nhưng mà có nha mọi người, là phụ huynh rất là vội vàng đưa con đến trường á, và cái bữa ăn sáng nó rất là qua loa. So maybe in the car they're eating something and then they come to school. Ví dụ như là chở con bằng xe ô tô á, rồi ngồi ăn ở trên xe ô tô một cách rất là vội vàng, qua loa. They really need to get up in time. They need to have had a good sleep. They need to have a nourishing breakfast, and then to have had a chance to digest it. Then when they come to school, they are ready to learn. Bởi vì đứa trẻ nó cần cái sự thức dậy đúng giờ đúng giấc nè, có thời gian để ăn sáng đàng hoàng, rồi có thời gian để mà mọi thứ nó lắng xuống một tí trước khi đi đến lớp và sẵn sàng cho việc học của mình. Also, if they've had a chance, the children before they even start lesson, I'm pleased to see I go out into the playground, and it's so great to see the kids already doing activities that are healthy for them. Và tôi rất là có hạnh phúc để mà nhìn thấy được ngay chính ở đây á, những cái đứa trẻ mà trước khi vào học á, đã có thời gian đi ra ngoài sân chơi và làm những cái hoạt động mà lành mạnh. Because what we do with these first senses, if we can create an environment and in noises that we don't need. Okay, we won't say that. Okay. We won't say that. Yeah, if we create an environment for the children, then this already is, we don't need to do that much to work with this. It's all outside the children, what we provide for them. Mấy cái này là nếu mà mọi người tạo được một cái môi trường đúng đắn và lành mạnh á, thì mình không có phải lo nhiều hết, tại vì tự nhiên cái đứa trẻ nó sẽ làm được những cái chuyện này, nuôi dưỡng chính những cái giác quan đó của đứa trẻ. So I see the children come to school, and some of them are, engaged in all kinds of play, which is, we know play is so important, because then the child makes sense of the world through their play. They are creating their own understanding of the world through how they connect things together in play. Và tôi đến trường mà tôi thấy là trẻ con bắt đầu chơi ở trong trường á, và chơi rất là quan trọng cho mọi người, tại vì thông qua cái việc chơi đùa á, trẻ con bắt đầu hiểu về thế giới này và bắt đầu khám phá được thế giới. And I see the children in the playground. Some children need to work on this, and I'll see a child very carefully making something with sand and water. They're making their pancake or whatever. Và trong cái quá trình chơi á, thì đứa trẻ cũng sáng tạo, có một cái lực sáng tạo đi qua đứa trẻ. Thì tôi thấy trong cái sân chơi á, là mỗi một cái đứa nó sẽ chăm sóc một cái giác quan khác nhau của nó. Ví dụ có đứa là nó sẽ vào cái sân và nó làm một cái bánh bằng cát rất là tỉ mỉ và cẩn mẫn. Yeah. This is healthy for me, says the child, and this is what they do. Cái đứa trẻ nó tự biết rằng là cái hoạt động này giúp ích cho nó và nó làm. Other of the children are running through the playground with free movement. Những đứa trẻ khác thì chạy một cách tự do ở trên sân. Other children are walking along the the pipes and having balance. Có mấy đứa thì nó đi ở trên những cái công trình thăng bằng. And you can see that when all of this is happening, then there's a harmony between the children, one child and another child. Và khi mà tất cả những cái điều này mà thực hiện á, ví dụ như là giác quan về sờ chạm đi, nó có một cái sự hài hòa giữa cái đứa trẻ đó và những người bạn của nó. Generally, you feel in the playground there's not a lot of kids pushing each other and getting cranky and angry at each other. A little bit, that's natural. But
basically, when all of this, when you've got a good environment for the children, then this is also healthy. Theo một cách tự nhiên á, ở sân chơi là mình ít khi nào bắt gặp cái việc là nó giành nhau hay nó đánh nhau hay là nó cự cãi với nhau nhiều á. Cũng có, đôi khi cũng có, nhưng mà bình thường là trẻ con là như vậy. Nhưng mà trong sân chơi, khi mà mình tạo được một cái môi trường như vậy á, thì tự động là trẻ sẽ hòa hợp với nhau. So the teacher makes sure that the children have lots of experience that involve touch. Cho nên là giáo viên á, hãy đảm bảo rằng là có những cái hoạt động liên quan đến giác quan sờ chạm. I was watching the children in class 4. Yeah, class 4, working with fractions. Tôi quan sát đứa trẻ ở đây á, làm việc với block bài học về phân số lớp 4. And before they did anything in their book, they worked. They had to find the rope. They got the sticks. They put the pebbles, and they all worked with this, with these materials. And when they could experience it in a really, in a really physical way, then only later did they go into this. They put it in their book. Hôm đó thì học về phân số á, và những bạn đó phải làm việc với một cái sợi dây, chia dây ra, rồi làm việc với việc chia cái này cái kia, là làm việc với vật cụ thể, cầm nắm được, sờ được. Thì khi mà làm việc được hết những cái đó xong rồi thì mới đến cái giai đoạn là các bạn ấy chuyển qua cái suy nghĩ, nhận thức được cái đó và viết xuống vở của mình. This is what Rudolf Steiner said in the primary school, or in the young child, the limb man wakes up the head man. Đó là cái điều mà khi Rudolf Steiner viết trong cuốn sách của ông á, là cái con người của tay chân sẽ đánh thức con người của đầu óc. So that first of all they do, and then they understand. Trước hết là làm, sau đó là hiểu. There's always movement in the way that the teachers are working with the children as well. Lúc nào cũng có những cái hoạt động, những cái sự chuyển động trong những cái hoạt động của người giáo viên cho đứa trẻ. And when there's movement, you feel this lovely sense of breathing. There's activity, and then there's coming to rest. Trong những cái hoạt động trong ngày á, mình tìm thấy được cái hơi thở ở trong cái hoạt động đó. Những cái hoạt động là mình phải vận động và làm việc á, rồi bắt đầu quay trở về cái việc tĩnh lặng. Children live in movement. We know that one of the worst things that we could do for children is to restrict their movement, and we know that happens when they're that's great. Yeah. Và một cái điều mình biết là trẻ con thì sống ở trong cái việc vận động của mình, và một cái điều mà tệ hại mình có thể làm với trẻ con á, là cấm nó vận động, cấm nó di chuyển, và cái điều đó sẽ diễn ra khi mà nó bị cuốn hút một cái màn hình, nó không di chuyển. And then once these three have established and we can come into balance, then this prepares the children for this next what we call the soul feeling experiences. Và tất cả những cái giác quan nền tảng này nè, sau khi mà nó được trọn vẹn xong rồi và đến được cái sự cân bằng xong rồi á, thì đó sẽ là cái bệ để mà phát triển những cái giác quan kế tiếp, được gọi là giác quan liên quan đến tâm hồn, đời sống, tình cảm. So like that little boy that got upset and was able to come into himself in balance. This is a very, how shall I say, this is a very emotional realm that we now look at. Giống như cái cậu bé đó, mà cậu ấy phải tìm cái sự cân bằng ở bên trong của mình rồi bắt đầu mới nín khóc được á, thì giống như vậy mình sẽ có đến một cái thế giới của cái nội tâm của chúng ta. And if we haven't developed trust, harmony, freedom, inner peace and stillness, then what happens when we get to this next realm where it is sympathy and antipathy? Cái điều gì diễn ra nếu như mà chúng ta chưa có xây dựng được sự tin tưởng á, sự vững tin á, rồi trạng thái hòa hợp, rồi sự tự do,
bình an ở bên trong và sự tĩnh tại ở bên trong á, thì điều gì diễn ra khi mà chúng ta đến một cái vùng mà được gọi là vùng của thích và ghét. And we know that particularly when the children enter into adolescence, then they're very subject to these soul forces that they don't feel in control of. Ví dụ như là mình có một cái quan sát á, là khi mà cái đứa trẻ đến với một cái môn học nào đó, thì nó sẽ có một cái niềm thích hoặc là không thích, nhưng mà nó quá mức đến mức là nó không có kiểm soát được. So we can help the children to manage sympathy and antipathy as we look at these four senses that relate to the life of feeling. Và chúng ta có thể giúp được đứa trẻ vượt qua được cái sự nổi dậy quá nhiều của thích và không thích thông qua cái việc làm mạnh những cái giác quan này. Also, we also enter into a dangerous realm here, where the senses can go towards the realm of pleasure too strongly. Và chúng ta đến với một cái vùng mà nó khá là nguy hiểm khi mà con người dễ bị cuốn hút bởi khoái cảm quá nhiều. This is where we can enter into sensory indulgence. Chúng ta đến với cái ngục tù của cái vùng về giác quan của mình. And we have to find a balance where we understand that the senses are not there for our pleasure. The senses are there so that we can learn about the world and the people in the world. Chúng ta phải tiến đến một cái nhận thức rằng những cái giác quan mà chúng ta có không phải là để cho cái khoái cảm và sự tận hưởng của chúng ta, mà chúng ta có cái giác quan để chúng ta có thể hiểu biết về thế giới và học hỏi về những người xung quanh chúng ta. So the higher aspect of the sense of smell is that we actually take in something that is in our environment. We take it into ourselves. Thì cái khía cạnh cao hơn của khứu giác là khi mà chúng ta ngửi một cái gì đó, có nghĩa là chúng ta đưa cái môi trường, cái bầu không khí xung quanh đi vào người chúng ta. And we take in things that we don't like. Và chúng ta tất nhiên là chúng ta sẽ bị ngửi cái mà chúng ta không thích. We take in things that we like too much. Hoặc là chúng ta nhận cái thứ mà chúng ta thích nhiều quá, chúng ta thích quá chúng ta nhận hoài. If we smell something really delicious, and if you're like me, some of that. Oh, what's cooking over there in the kitchen? I want some. It's desire. Nghĩ một cái mùi gì đó rất là thơm ngon, mà nếu các bạn là tôi đi thì tôi sẽ chùm tới mà nói cái gì đang nấu ngon quá vậy, tôi thử một miếng được không? Or we can be the other thing where it's like, I hate the smell of that. Oh, I hate it, you know. Too strong one way or the other. Hoặc là ngược lại là mình ngửi một cái gì đó hôi quá, mình làm quá lên, mình chê nó, chê bai thậm tệ, mình làm rất là căng thẳng. So how can we help to develop this within the children? Làm sao chúng ta có thể tạo được cái sự cân bằng ở bên trong đứa trẻ thông qua cái giác quan này? And one of the best ways is through being in nature and like a gardening lesson. It's fantastic for this. Một cái điều mà rất là tốt cho đứa trẻ là cho đứa trẻ ở trong một cái môi trường tự nhiên, và cái hoạt động mà tốt nhất là làm vườn. You can't work with it that much within the confines of a room, but as soon as you take the children out into the realm of nature, then you can really work with this sense. Bởi vì chúng ta không có làm việc được với cái giác quan về ngửi nhiều quá ở trong phòng này đâu, nhưng mà khi mà chúng ta ra bên ngoài thiên nhiên một phát là chúng ta có rất là nhiều thứ để chúng ta làm việc. So whenever they work in the garden, and their smell is interested. What is that flower? What is the smell of that herb that's good for my digestion? They learn to experience and find not desire but a loving interest in the smells in their environment.
Và khi nó ra bên ngoài môi trường nó sẽ nói là cái mùi này là mùi gì, cái hoa này là hoa gì, rồi cái rau mùi này là cái mùi này như thế nào, cái này là tốt cho hệ tiêu hóa, tốt cho bụng của mình à. Có nghĩa là chúng không có chạy theo cái khoái lạc mà chúng đi theo cái sự hứng thú về thế giới này. Also, when children work with animals, every animal has got a different smell. Oh, this is the smell of a chicken. This is the smell of the dog. Oh, this is the smell of the pig. Oh, that's strong. Mỗi một cái con vật á, nó đều có một cái mùi riêng. Cho nên nếu mà đứa trẻ này mà làm ở trong cái nông trại á, ngửi được rất là nhiều mùi đó, như là mùi này mùi con gà nè, mùi này mùi con chó nè, mùi này mùi con heo nè. Con heo thì nó hơi nặng mùi á. But it's also, they can see also that smells are just a necessary part of the cycle of life. Nhưng mà chúng sẽ nhanh chóng nhận ra được rằng là những cái mà nặng mùi như vậy á, là những cái mắt xích quan trọng trong cái vòng tròn tự nhiên. A great thing to do with kids if you have the opportunity of working with children with biodynamics and preparations, which we do in Australia. Và đặc biệt là khi mà chúng ta cho đứa trẻ tham gia một quá trình mà chuẩn bị cái chất ở trong nông nghiệp biodynamic. Yeah, and there's one preparation that the children have to do when they take a cow horn and they have to get the cow manure and put it inside the cow horn and then bury it. Một trong những cái ví dụ chất 500 á, là lấy cái sừng bò, con bò cái, rồi cái sừng nó rỗng ở trong ha, và lấy phân bò nhét vào trong cái sừng đó, ém nó chặt lại và chôn xuống dưới đất bằng tay không. And they have to do it. They Phải làm will đó, do it. bắt phải làm đó. Even if they really don't like. Và ngay cả khi nó không thích dữ lắm thì nó cũng phải làm một chút xíu. And some children, yes, they just love pack it in. So these earthly children that feel very comfortable doing that. Có những đứa trẻ mà nó rất là thuộc về trái đất này, nó rất là thích như vậy, nó bóc cái này nhét vô, nhét vô. There'll be another child that goes, do I have to? Có những đứa trẻ thì nó hơi trên trời, thế cho nên là không có thực sự phải cần làm không. But we all do it together. Nhưng mà tất cả mọi người sẽ làm cùng với nhau. Then we bury it, and then a miracle happens. Rồi mình chôn nó và một cái điều kỳ diệu diễn ra. We uncover it, and we take what's inside the cow horn out, and smells good. Smells like good, strong earth. Doesn't smell like the manure from the cow anymore. Mà mình chôn cũng hai mùa nha mọi người. Chôn qua mùa thu, chôn qua mùa đông với chôn qua tới mùa xuân rồi mình lấy ra thì nó sẽ chuyển thành một cái mùi mà rất là thơm. Nó thơm cái mùi của rau mùi, cái mùi mà nó là mùi thảo mộc á, rất là trầm chứ nó không phải là cái mùi hôi của phân bò này. This is a great experience, and I'm sure there are many others that we can find if we think about them. How can we work with the sense of smell in a healthy way in the environment? Đó là một trong những cái ví dụ thôi ha. Tức là mình phải tìm rất là nhiều cái hoạt động mà làm việc với thiên nhiên để chúng ta có thể nuôi dưỡng cái giác quan về ngửi, khứu giác. Also, I should mention that what we don't want to introduce into the children is obviously the fake smells that aren't teaching them anything that's about reality. Một trong những cái điều mà tôi phải nhắc cho các bạn là chúng ta không có đưa cho đứa trẻ những cái mùi hương mà nhân tạo, những cái mùi hương mà nó không dạy cái đứa trẻ về sự thật. So all of these senses should be as truthful as possible. Tất cả những cái giác quan này nó phải nhận được những cái thật. So that there is not a sense that they can't trust what's in their environment. They want to be able to have a direct experience and then to go, I know something real now because I've had this sensation of smell. Không phải là cái mùi mà nó nghe xong rồi không biết nó là từ đâu, rồi không biết nó là như thế nào, sự thật là như thế nào. Và các bạn đưa cho trẻ con ra thiên nhiên mà nó ngửi được cái đó và nó biết là con hiểu rồi, con biết cái mùi này rồi, con đã ngửi được cái mùi này và con tin nó, con có thể chạm thấy được nó. We also know that these senses are very connected with our feelings. Các bạn biết rằng là những cái giác quan mà về những này nè liên quan trực tiếp với đời sống cảm xúc của mình. Particularly the sense of smell is very intimately related with our memories. Đặc biệt là mùi hương nó liên quan đến ký ức rất là nhiều.
sometimes when a child is missing a parent, maybe daddy's gone away, they'll want to go and smell daddy's top or daddy's shirt. And they feel close to their daddy. Cái mùi á là ví dụ như là trẻ con mà nó nhớ ba nhớ mẹ đi đâu công tác xa thì nó sẽ đến cái phòng của ba mẹ và nó ngửi cái quần áo hay là cái gối của ba mẹ nằm, nó ngửi được cái mùi đó. The smell of their mother's food make them feel very secure. Gọi là cái mùi đồ ăn mẹ nấu á, nó giúp cho mình bình tâm lại. Even when they're older. Ngay cả khi mình lớn, rất là lớn tuổi. Yeah. I remember, my son is, when he was like, recently, like 40 years old, he moved house. He moved house from far away, like 1,000 kilometers away, with his wife who was pregnant, and they moved to somewhere closer to where I live. Thì con trai của tôi á là có vợ và cách đây gần đây thôi ha, lúc mà bạn ấy khoảng 40 tuổi á, là lúc đó vợ đang mang thai và bạn ấy chuyển nhà từ một cái nơi rất là xa, cái thành phố đó xa, cách tôi 1.000 km là đến một cái nơi rất là gần nhà của tôi. It was during COVID. Đó là mùa Covid á. And they were buying a house that they hadn't seen. They weren't able to see the house because it was during COVID and they weren't allowed to travel up to the house. Mà mua bất động sản mà mua trực tuyến, nên là không thấy được cái nhà đó như thế nào. So I actually chose the house for them. Cho nên là cô phải đi qua cô lựa nhà giùm con của cô. Yeah, it was. They trusted me. They showed me pictures and we did videos, and then I found this house for them that was near nature for their baby. Và rất là tin tưởng cô và đưa hình cho cô coi, rồi hai người gọi điện với nhau rồi này kia, cho nên cô tìm được một căn nhà mà rất là phù hợp, có thiên nhiên xung quanh cho cháu của cô. So they were driving up. I got to the house first with the keys, and I went, I'm going to cook something for them. So I cooked his favorite fried rice. Lúc mà khi mà cái gia đình của con cô á, sắp dọn đến rồi thì cô có mặt trước và cô mở cửa nhà, cô dọn dẹp này kia xong rồi cô nghĩ rằng là bây giờ mình phải nấu cái gì đó chào mừng con của mình đến, và cô nấu cái món rất là ưa thích của con cô, tại vì cô có một gốc người Tàu á, cho nên cô nấu cơm chiên chân châu. Yeah. So when he came in the door, he smelled the fried rice and he cried. Cơm chiên của mẹ là khóc. It was really touching. Yeah. Đó là cảm động. Like, this is so really important part of the childhood experiences, that it stays in their memory. So all those what we give to the children at home can give them such a sense of love and security. Cho nên nó là cái mùi hương á, nó liên quan tới ký ức rất là nhiều, và có những cái mùi mà mình có thể nhớ cả đời của mình lần. Cho nên là những cái gì mà mình làm ở đây á, nó nuôi dưỡng cái tâm hồn. Let's now look at this the sense of taste. Oh, sorry, before I do that, we can look at smell very strongly relating to sympathy and antipathy. What you love, like my son, the smell of fried rice, and the thing that you hate. That there's many smells that we don't like, particularly when you're a teenager and the boys in your class have smelly feet. Mà cái mùi hương á, cái giác quan biệt khứu giác nó liên quan đến đồng cảm và phản cảm, thiện cảm và ác cảm. Mình thích mà mình ghét cái gì đó. Ví dụ như là con của cô thích cái mùi cơm chiên của cô, hay là mình ghét cái mùi chân thúi của chồng mình. And the boys get very self-conscious because the girls go, oh. Rồi mấy đứa con gái trong lớp rất là ghét mấy đứa con trai thôi. But we learn, we have to be, we can't, it's not okay for the girls to do that. Nhưng mà mình phải la đó, mình nói là không có, mình về biểu mấy các bạn đó là không có đúng đâu, không có tốt đâu. There has to be some sensitivity. The boys have to be aware that, you know, they have to Cả hai bên đều phải rất là tinh tế về cái cách cư xử của mình. Mấy đứa con trai thì phải biết rửa chân.
giặt tất thường xuyên. And the girls have to be sensitive. Và mấy đứa con gái là phải, And not upset the boys' mấy đứa con feelings. gái là phải không có được làm tổn thương trái tim của mấy bạn trai. Yeah. Now, when it comes to this sense of taste, this is also a very important way that we can work to not disturb the feelings of the children. Khi mà mình đến với cái giác quan về vị giác á, thì mình cần phải cẩn trọng là mình không có xáo trộn cái đời sống cảm xúc của đứa trẻ. So the sense of taste, the sensation of what it feels like in our mouth Vị giác when á, we eat. nó không có chỉ liên quan đến cái cảm giác ở bên trong cái lưỡi, cái khẩu vị của mình khi mình ăn một cái gì đó. The sense of taste also relates to how the aesthetics that we put in the children's environment. The aesthetics, how things are arranged, if things are arranged beautifully. Nha. Cái vị giác á, nó còn có liên quan đến cái tính thẩm mỹ ở bên trong cái môi trường xung quanh đứa trẻ, cái cách mà mình chỉnh chu bày trí cái môi trường xung quanh. So, as parents, how we arrange a meal for the children is very important to feel that this meal is not just tasting good and healthy, but it looks beautiful too. Ví dụ như là cái người cha mẹ khi mà nấu ăn cho con của mình á, thì không phải là đồ ăn là chỉ có ngon không là được, mà đồ ăn nó phải chỉnh chu, nó phải bày trí chỉnh chu. We're aware that the children take so much in through their feelings, so we try and make the meal time peaceful, enjoyable. This is, the start of digesting and making their body strong, supporting their life force. So we try and make it really as how shall I say, beneficial for their feeling and their sense of well-being as we can. Và mình biết rằng đó là đứa trẻ con nó đón nhận rất là nhiều thông qua cái cửa sổ về đời sống tâm hồn của đứa trẻ, cảm nhận rất là nhiều. Mình biết như vậy cho nên á, mình biết là mình phải giữ cái giờ cơm làm sao cho nó an bình, nó được mọi thứ được êm ấm và đầm ấm. Tại vì giờ cơm là cái giờ mà mình kết nối những thành viên gia đình với nhau, mình trò chuyện với nhau nè, rồi mình ăn uống, mình nuôi dưỡng cơ thể của mình, rồi mình là cái thời gian mà bắt đầu cái hệ tiêu hóa của mình làm việc nữa. Cho nên là mình phải làm sao cho cái việc chuẩn bị thức ăn, rồi cái việc bày mâm dẫn chén, rồi tất cả mọi thứ liên quan tới giờ cơm được lợi lạc nhất có thể. And I've seen so often in the kindergartens, beautiful, whenever the children have a meal. It's very lovely, there's flowers on the table, and there's a nice cloth, and everything looks beautiful, and the food is nutritious, and this is wonderful for these little ones. But I think we benefit from it all the way from early childhood to primary school through to adolescence to adults. Our digestion is better when we have a feeling of joy and thanks. Yeah. Thì mình biết đó là như mầm non, mình thấy là cái mầm non ở trong trường Waldorf được bày trí, cái bữa ăn bày trí rất là chỉnh chu, từ bàn ăn rất là sạch sẽ, rồi nhìn rất là gọn gàng và đẹp, bày thức ăn được bày trí ra, rồi ngồi ghế, mọi thứ nó được rất là đẹp á, và cái đó nó sẽ là lợi lạc cho cả lâu dài của mình luôn, bởi vì cái đó liên quan tới cái hệ trao đổi chất của mình. Mình biết là nhà sạch thì bát sạch ngon cơm, đúng không? Nó khiến cho đứa trẻ được lành mạnh. Children are so sensitive. If something is worrying them, if there's a feeling of tension at home, then they often can't digest their food. They might even say they've got a tummy ache. Yeah. Sorry, the taste. Yes, taste. Yeah. Nếu mà cái giác quan về vị giác á, những cái điều mà cô vừa nói á, nó không có được là hỗ trợ lành mạnh á, thì nó liên quan đến hệ tiêu hóa của đứa trẻ, và đứa trẻ này nó hay than là đau bụng. So at home
at school we try and create a nice space for the process of eating and digestion to take place. Cho nên là ở nhà chúng ta phải bày trí cái không gian làm sao mà hỗ trợ tốt nhất trong quá trình tiêu hóa của trẻ. We have a little verse. We have a way that we sit quietly, and we have a sense of joy being together. Giờ ăn cơm thì mọi người ngồi xuống cùng với nhau. Rồi ví dụ như văn hóa của cô thì cô có cái bài verse, bài cầu nguyện. Còn mình thì mình mời cơm lẫn nhau. Rồi mình cùng nhau vui vẻ trò chuyện và ăn cơm. I think the Vietnamese are pretty good at this, Mình enjoying meals together. cô nghĩ là người Việt Nam rất là hay trong cái việc là tụm lại và ăn với nhau. It's not quite the same in Australia. Tôi rất là ấn tượng với cái việc mà người Việt Nam Yeah. lễ hội nào cũng ăn được hết. I remember being shocked. I went on a class camp with year 10. Cô nhớ là cô có đi lớp 10 đi tới một cái Year 10. We went to Tasmania. Yeah, with the class teacher. Yeah. Nói chung là cô đi thực tế với lớp của cô lúc mà cô lớp 10. Yeah, and being me, I made sure that every night we all prepared food together, and then we ate together. It was really good. So you I did that. I made sure. Yeah. I wasn't the teacher, but I went with the teacher. Cô là cái người mà rất là quan tâm đến cái việc là mọi người ăn uống làm sao. Lúc mà cô lớp 10 á là cô đảm bảo là mỗi buổi tối là thức ăn được chuẩn bị rồi mọi người ăn uống với nhau. Because the teacher was male, and they needed a female teacher as well. So I was the female. Ủa là sao ta? Yeah. You are the adult, right? Yes. I'm an adult. Yeah, did you know? Yeah. Lúc đó là cô đi với một cái thầy kia, cô là người lớn. Cô đi với cái lớp 10 và cái lớp 10 của cái thầy đó là thầy đó thì đàn ông mà, cho nên là cái việc đó không có giỏi lắm, thì cô đi theo để cô đảm bảo rằng là mỗi một bữa ăn nó đều chỉnh chu. Yeah. So I made this part of the experience of going away with this class of 15-year-olds. Cho nên là cô làm cho cái bữa ăn á, nó là một trong những cái kỷ niệm đáng nhớ của cái chuyến đi của những cậu bé mà 15 tuổi đó. And then we went to the city. We were out in nature, and then we went to the city. Thì trước đó là đi cắm trại ha, rồi sau đó là đi vô thành phố. And the teacher said, "Okay, kids, we're having pizza." Lúc đó là ông thầy nói rằng là bây giờ các con mình ăn pizza. And I was really shocked because every kid ordered a different pizza, their own pizza. Và tôi rất là sốc đó, bởi vì là mỗi cái đứa trẻ nó đều order một cái pizza, cái vị riêng của nó. Then all the pizzas came. Một chồng pizza nè. And every kid sat down with their own pizza, ate it. Và lúc đó là mỗi một đứa nó được có một cái pizza riêng và ngồi xuống một cái là đứa mạnh đứa nào nó ăn của mình thôi. They didn't even share it. Không có chia nhau, không có mời nhau gì hết. This is Australia. And then I went, oh, this is how these kids must eat at home. Và tôi thấy cái kiểu ăn đó và tôi biết rằng là nước Úc là như thế này và các bạn ấy là ở nhà cũng ăn cái kiểu này. Cái văn hóa ở nhà cũng vậy. I was so shocked. Tôi rất là sốc á. Không có, tức là ăn mà đây là mình nói ăn không có mời nhau, không có gì hết. My father was Italian. You know? Cho nên cô gốc Tàu là vậy đó, tại cha của cô là người Tàu, còn mẹ của cô là người Ý. Hai quốc gia đều liên quan tới ẩm thực. Meals were important. Rất là quan trọng. I didn't grow up like an Australian, so I was shocked. Cô chuyển đến Úc chứ không phải cô sinh ra Úc. Yeah. So yeah, everyone was like quite separate. But when we can create a lovely atmosphere for the meals, then the children's digestion is helped. When it's the opposite, their digestion will suffer. Cho nên là nếu mà mình cái giờ ăn á mà mình làm chỉnh chu á thì cái tiêu hóa nó tốt, còn ngược lại thì cái hệ tiêu hóa nó bị ảnh hưởng. In relation to eating. Mà mình biết là bệnh nó từ miệng ha.
Cho nên là mình ăn uống không tốt á, không có tiêu hóa tốt thì đủ thứ bệnh tật hết. Yeah, the children that do not have positive experiences enjoying meals with their family will often be the children that will have eating disorders Cái đứa as they trẻ nào get mà older. thường không có được ăn với ba mẹ đó, gia đình không có sum vầy khi mà ăn uống á, Okay. thì sẽ thường bị bệnh về tiêu hóa. So we have, one more thing. Taste. Through this sense of taste, we begin to develop a tolerance for taking in different kinds of food, Thì which is really important. thông qua cái việc mà ăn uống á, cái khẩu vị của chúng ta đó, thì chúng ta học cách để mà ăn được nhiều cái loại thực phẩm khác nhau, rất là quan trọng nha mọi người. This sense develops a openness and lack of prejudice. Là cái việc mà mình ăn được nhiều cái vị và những cái khẩu vị khác nhau á, và cái nhiều thực phẩm khác nhau á, thì nó liên quan đến cái việc mình có cởi mở và không có định kiến hay không. We can acknowledge that different people like different things. Và mình có thể nhận thức được rằng là mỗi một người thì họ có một cái sở thích khác nhau của họ. One child might love. Another child hates eggs. Ví dụ như có đứa thì nó thích trứng, có đứa thì nó không thích trứng. But we accept. It's okay. We're all different. Nhưng mà mình nói là không sao hết, tất cả chúng ta đều khác nhau. Ai cũng không ai giống ai hết. And particularly when we have a relationship to other cultures. Và đặc biệt là khi mình khám phá một cái nền văn hóa khác. We also have this acceptance that different tastes, different cultures, different strokes, different blokes, as we say in Australia. Yeah, I'm fine. Thì mình ăn uống một cái gì đó mình cũng biết được rằng là cái nền văn hóa đó, cái khẩu vị như thế nào, thì cái nền văn hóa đó cũng khác. Mỗi một cái nền văn hóa đó có một cái khẩu vị khác nhau, nhập gia tùy tục á. So in relation to how we support the children with this sense, first of all, we create the lovely atmosphere when we have the meal, but it goes beyond that. We are aware that this sense of taste helps us relate to the world, helps us understand the world. So a teacher does not overemphasize their own personal taste when they teach the class. Cho nên á là cái cách mà chúng ta có thể nuôi dưỡng được cái vị giác này á, thông qua chúng ta thực hiện cái giờ ăn, chúng ta chuẩn bị cái giờ ăn như thế nào là cho tốt đẹp cho đứa trẻ. Nhưng mà đối với tư cách là người lớn á, ở một cái khía cạnh cao hơn á, chúng ta biết cái cách là không cái áp cái sự ưa thích, cái khẩu vị của mình với những cái đứa trẻ. Khẩu vị ở đây là dùng nghĩa bóng nha mọi người. So when you're standing in front of the class, you are not your individual self anymore. You have to be a role. You have to be something more than yourself in order to serve these children. Để chúng ta đứng trước mặt cả lớp chúng ta không phải là cá nhân nhỏ bé bình thường của chúng ta nữa, mà chúng ta phải vươn lên, chúng ta là một cái gương và chúng ta phải lớn hơn, chúng ta phải vĩ đại hơn vì những đứa trẻ này. So children will often be quite surprised. Sometimes they don't recognize you when they see you. They don't recognize you because you're wearing black. You're just in a different environment. They don't know who you are and that's good, because you are something more than yourself when you stand in front of the children. Mấy đứa trẻ mà ở trong lớp á, thường là khi mà nó gặp mình ngoài đời nó không nhận ra được giáo viên của nó. Tại vì giáo viên rất là khác, nó bận đồ đen này kia. One time when I was teaching class 2, Yeah. the boy said to me, go to my house and go camping with me. Yeah. And they say that teacher sang you go to the toilet too. Cái đứa lớp 2 nó nói với em là nó nói là ủa thầy cũng biết đi vệ sinh đó hả? Yeah. Không bao giờ thấy người đi vệ sinh. Yeah. I remember a class teacher told me she had a class for 7 years, and on the last day she turned up to school
on a motorbike with black leather. And you know, this is what sometimes she used to wear outside. You know, when she wasn't in class, she would wear her black leather jacket and her black and ride a motorbike. Thì bạn của cô á là có một cái lớp đã dạy được 7 năm này, cái ngày cuối cùng của cái niên khóa đó là cô lái nguyên một cái chiếc xe mô tô bận đồ đen từ trên xuống dưới, một biker chính hiệu chạy đến trường. And that was only on the very last day. Đó là ngày cuối of cùng school nha. at the end of year 7. Ngày cuối cùng của lớp 7. She appeared like this. She thought, oh, it's safe. They can see the other me. Rồi cô lái, nó có thể thấy được một bộ mặt khác của mình. And yeah, they were like, wow. Nó xịn sợ hết. But that's good because you know we have a difference. We don't. It's not like we're not truthful, but we bring something more. We don't bring our everyday self into the classroom. Không phải là chúng ta là gian dối với đứa trẻ, chúng ta giấu bản thân mình, mà là chúng ta lớn hơn và chúng ta mang một cái gì đó lớn lao hơn cái tư cách hàng thường ngày của mình. Rudolf Steiner gave a lovely example. He said, you know, maybe you're going into the classroom and a parent gives you a big fat hair. This is like a gift, a very special gift for the teacher. A fat what? A fat hair. Hair? Yeah, something to eat. Like rabbit. You know, like, yeah. This is like a bunch of flowers, but it's something to eat, yeah? Yeah, okay. Là ví dụ như là mình được Rosella nói rằng á, là khi mình đến lớp á, thì phụ huynh cho mình một cái giỏ quà, một cái đồ ăn gì đó. Okay, so this is like a really special gift for the class teacher. The parent gives him a special gift before he goes into the class. Tức là mình đến cổng trường thì phụ huynh tặng cho mình một cái gì đó rất là đặc biệt. Another time, the teacher might go into the class, and just before he gets in there, there's a big thunderstorm and he gets completely drenched in water. Hoặc là một trường hợp khác á, là khi mình đến lớp á, là mình bị đổ mưa bất chợt mà mình ướt sũng. And so he said the teacher goes into the class and what happened outside has no effect on who they are in front of the children. Nên là hai ví dụ, một cái ví dụ là mình được khen ngợi, mình được sung sướng, mình được vui sướng, mình được tặng quà. Một ví dụ khác là mình xui xẻo, mình bị ướt nhẹp từ đầu tới cuối hết, mình thay đồ xong mình bước vô lớp. Thì cả hai trường hợp nó không có xi nhê gì hết với con người của mình khi mình bước vô lớp, không có ảnh hưởng gì hết. Now, if we translate that into what happens now, this could be maybe, a parent comes and gives a nice, bag of nuts to the teacher. And maybe the teacher has also just read an unpleasant email from a parent. Ví dụ như là một cái trường hợp mà hiện đại hơn, mình đến trường và phụ huynh cho mình một cái túi hạt sấy khô ăn liền á, rất là ngon. Rồi cùng lúc đó cái điện thoại thì mình thấy được một cái email nặc danh của phụ huynh. Không vui vẻ gì lắm, mình đọc được. But you step into the class and you are in service to the children. What's happened in your personal life is not going to affect what you're doing. Nhưng mà khi mình bước vào lớp á, thì mình chí công vô tư á, tất cả những cái gì đó mà diễn ra sau lưng mình á, mà mình vừa bỏ lại phía sau, nó không ảnh hưởng gì hết đến cái việc mình đối xử với từng đứa trẻ trong lớp. Because the teacher has prepared themselves. The teacher practices certain virtues. Bởi vì người giáo viên á, người giáo viên là phải rèn luyện bản thân mình, phải chuẩn bị bản thân mình để bước vào lớp học, và có một số các phẩm giá mà mình phải bắt buộc phải giữ. Or they try little bit, small improvements. Mình cố gắng trong cái quá trình đó, mỗi một ngày một chút. Okay, it's nearly time. Oh, a little bit. No, we can't finish. We've got to finish. Yeah. 12? Yeah. Okay. We finish, but we'll keep going in the afternoon, and I'll bring the technology in as Come to well. the middle already. Yeah, we got to the middle. Okay. Okay. Cho nên mình sẽ tiếp tục đu cùng cô Liz. Yeah. This is more the earth. This is more the earthly side. This is more cosmic side.
Cái bên đây á nó khá là trần tục, còn bên kia thì nó liên quan đến tinh thần. Okay. Sáng nay thì mình trần tục rồi. Okay, so now we'll stop and we'll enjoy our food, but I want to bring something to you. Trước khi mà chúng ta kết thúc và chúng ta bắt đầu ăn uống á, thì cô có một cái này nữa. I would like you to. I haven't been able to talk about this, but this is a sense of color. So when we say sense of sight, we're not talking about everything that you see, but we're talking about this sense of experiencing color, light and dark. Chúng ta nói về thị giác á, chứ không phải là có thể thấy cái gì cũng là thị giác ha, mà cái ý của cái chữ thị giác ở trong đây có nghĩa là những cái cảm nhận, một cái trải nghiệm về màu sắc và trải nghiệm về sáng tối của mình. This sense of warmth is not just about temperature, but it's also about soul warmth, the warmth of one human being to another. Cái giác quan về cái hơi ấm này á, nó không phải chỉ có nghĩa là nhiệt độ, mình cảm nhận được nhiệt độ nóng lạnh, mà nó còn là cái hơi ấm ở trong tâm hồn nữa. Mình cảm nhận cái tâm hồn của mình và tâm hồn khác có ấm cúng hay không. This is about our sense of listening. Thì thính giác nó liên quan tới việc nghe. I think we could work this out. This is like language, communication. This is about what we could say structure and what is behind what is designed around us, the thoughts behind our environment. This relates to the other person. Thì cái này nó liên quan đến tạm gọi là ngôn ngữ ha, ngôn ngữ mà mình nói, cái việc mình dùng tiếng nói, lời ăn tiếng nói của mình. Còn cái này liên quan đến cái kết cấu, cái tính logic và mạch lạc, lớp lang của cái suy nghĩ của mình ở phía sau suy nghĩ, cái việc nằm đằng sau suy nghĩ là cái gì, và cuối cùng đó chính là cái cảm nhận về người khác. But what I'd like you to do over this break, when you have lunch and then we have our time for just free, you could have a rest or whatever, I would like you to spend some time outdoors and just be aware, just make a couple of little notes about what you experience through your senses. Sense of movement, sense of balance, what you're feeling like in your life, what your sensation of touch is. Go out and touch a plant, smell something. I'd just like you to take this opportunity to live into your senses and think about them, and you could also write. Khi mà chúng ta bắt đầu ăn trưa và chúng ta có thời gian cá nhân của mình á, thì tôi muốn các bạn đi đâu đó, đi dạo đâu đó, hay là tìm một cái góc nào đó để chúng ta bắt đầu trải nghiệm những cái giác quan này của mình á. Ví dụ như là chúng ta cảm thấy cái sự cân bằng của chúng ta như thế nào, nghe như thế nào, rồi sờ một cái gì đó, rồi ngửi một cái bông hoa nào đó, và chúng ta có thể ghi một vài dòng ghi chú ở trong cuốn sổ của mình. And we can make that part of our discussion when we come back. Và chúng ta sẽ làm cái phần đó là cái phần thảo luận khi chúng ta quay trở lại vào buổi chiều ngày hôm nay. Okay. Thank you everyone. Cảm ơn mọi người.